Dạ, xin chào bác sĩ ạ. Xin chào Ngọc Quyên, xin Dạ. chào tất cả quý vị khán thính giả. Dạ thưa bác sĩ, trong chương trình tuần trước thì bác sĩ có nói về khái niệm u nang buồng trứng là gì và các nguyên nhân gây ra. Thì trong chương trình tuần này, mong bác sĩ có thể cho quý vị khán giả được biết là các triệu chứng gây nên cái căn bệnh u nang buồng trứng là gì ạ? Thưa tất cả quý vị khán thính giả, thưa Ngọc Quyên, hầu hết những cái trường hợp mà bị u nang buồng trứng đó, thì do tình cờ mà phát hiện ra khi mà người phụ nữ đi khám bệnh tổng quát hoặc là khám một cái bệnh lý nào đó mà bác sĩ siêu âm thì thấy thôi. Chứ nó không có những cái triệu chứng gì cụ thể cho mình thấy. Chỉ khi nào mà những cái khối u nang đó nó lớn lên, nó chèn ép vào những cái cơ quan lân cận thì nó mới gây ra một số các cái triệu chứng như sau. Thứ nhất là nếu mà cái khối u nó lớn lên thì nó có thể gây đau. Đau chằng chằng ở dưới cái body mình á, gọi là dưới cái vùng hạ vị đó Ngọc Quyên. Thì cái mức độ đau thì nó tùy theo cái kích thước của khối u. Nó có thể đau âm ỉ hoặc là nó chèn ép nhiều thì nó có thể gây đau nhiều, và nó chèn ép vào cái cơ quan nào thì nó sẽ gây ra những cái triệu chứng ở cơ quan đó. Lấy ví dụ như là cái khối u đó nó chèn ép vào cái niệu quản thì nó có thể gây cho bệnh nhân ứ nước tiểu và nó có thể là ứ nước ở thận. Và nếu mà cái thời gian ứ kéo dài thì nó có thể gây suy thận nữa Ngọc Quyên. Hoặc là nó chèn ép vào cái vùng niệu đạo thì nó có thể làm cho bệnh nhân bị bí tiểu hoặc là đi tiểu lắc nhắc. Rồi nếu mà cái khối u đó nó chèn ép vào cái trực tràng thì nó có thể gây ra táo bón, hoặc là cái người bệnh có cảm giác là nặng tức ở những cái vùng hạ vị của người phụ nữ. Cái triệu chứng thứ hai, nếu mà họ có quan hệ tình dục thì nó có thể gây đau khi mà người ta giao hợp. Đặc biệt là đối với những cái khối u mà nó nằm ở gần cái vùng cổ tử cung thì nó rất là đau khi mà cái người phụ nữ giao hợp. Kế đến nữa là nếu mà cái khối u đó nó xâm lấn vào cái buồng trứng thì nó có thể gây ra cái hiện tượng rối loạn kinh nguyệt ở người phụ nữ, thưa Ngọc Quyên. Và Ngọc Quyên lưu ý là đối với những cái khối u mà nó lớn nhanh bất thường và nó làm cho cái người bệnh đó suy kiệt, gầy sút, ăn uống kém, da xanh, niêm mạc nhợt nhạt, thì đó là cái gợi ý của những cái khối u nó có thể chuyển thành ung thư. Thì đối với những cái trường hợp này thì chúng ta phải đi khám ngay để bác sĩ kịp thời phát hiện ra những cái biến chứng của cái u nang này. Đó là một số các cái triệu chứng khi mà cái khối u nó đã lớn, nó đã có xâm lấn rồi thì người phụ nữ có những cái triệu chứng như tôi vừa trình bày. Còn lại hầu hết thì nó âm thầm và người ta chỉ tình cờ phát hiện khi mà người ta siêu âm thì sẽ thấy được là có cái u nang thôi. Dạ thưa bác sĩ, cái u nang này nó có những cái biến chứng gì nguy hiểm không ạ? Hầu hết những cái u nang buồng trứng này đó thì nó là lành tính, thưa Ngọc Quyên. Và đặc biệt là đối với những cái u nang cơ năng thì nó sẽ mất đi sau một vài chu kỳ kinh nguyệt, thì nó sẽ tự động nó hết. Tuy nhiên thì nó cũng để lại một số các cái biến chứng. Thứ nhất là mình phải kể đến là cái buồng trứng xoắn. Thì tôi lấy ví dụ như là đây là cái nang buồng trứng đi. Và đặc biệt là đối với những cái nang mà nó có cái cuống dài như thế này. Đấy, quý vị thấy giống như cái cuống đây. Thì nếu mà ở trong ổ bụng mình á, mà nó lắc lư như thế này, thì khi mà nó xoắn, nó xoay, nó xoắn như thế này thì nó làm cho nghẹt cái cuống này và mạch máu nó không nuôi được cái nang này, nó sẽ làm cho cái nang này bị hoại tử. Đó là một cái biến chứng ngoại khoa mà mình phải mổ cấp cứu nha Ngọc Quyên. Cái thứ hai nữa đó là nó vỡ cái nang này. Cái nang này nếu mà nó lớn quá, dưới cái áp lực mà nó căng quá và nó không có chịu nổi thì cái nang này nó có thể vỡ ra. Thì khi mà một người phụ nữ mà có cái nang buồng trứng mà đột nhiên mà thấy đau bụng dữ dội, vã mồ hôi, chân tay lạnh, thì đó là cái mình nghi ngờ cái dấu hiệu của cái vỡ. Thì đối với cái trường hợp mà vỡ nang buồng trứng, nó là một cái cấp cứu ngoại khoa. Thì đây cũng là một cái trường hợp mà phải mổ cấp cứu, thưa Ngọc Quyên. Cái biến chứng thứ ba là cái khối u này mà nó lớn lên thì nó có thể chèn ép vô những cái tạng lân cận ở trong cái vùng tiểu khung. Thì như tôi nói hồi nãy đó là nó có thể chèn ép vô cái niệu quản, nó có thể chèn ép vô bàng quang, nó có thể chèn ép vô cái trực tràng. Thì khi mà nó chèn ép vô cái cơ quan nào thì nó có những cái triệu chứng của cơ quan đó. Lấy ví dụ như là nó chèn ép vào cái bàng quang thì nó kích thích, nó làm cho bệnh nhân đi tiểu gắt, tiểu buốt, tiểu lắc nhắc. Và nó chèn ép vào cái niệu quản thì nó có thể là gây ứ nước ở thận, và nếu mà cái thời gian ứ nước kéo dài nó có nguy cơ là suy thận. Hoặc là nó lớn và nó chèn ép vào cái trực tràng thì nó cũng làm cho người bệnh là đi táo bón, hoặc thậm chí là không đi cầu được. Có một cái biến chứng nữa ít gặp nhưng mà nó cũng rất là nguy hiểm mà Quyên, đó là nó chèn ép vào cái tĩnh mạch chủ dưới, nó làm cho máu không lưu thông được, hai cái chân họ phù nề lên, có thể là có cái tuần hoàn bàng hệ
Đấy, cái biến chứng rất là nguy hiểm Ngọc Quyên. Dạ. Thì đó là một số những cái biến chứng khi mà cái u nang buồng trứng này nó lớn quá, nó gây ra một số những cái biến chứng mà tôi vừa nêu trên. Dạ. Dạ, xin bác sĩ có thể cho biết thêm các phương pháp để điều trị căn bệnh u nang buồng trứng ạ? Đối với cái việc điều trị u nang buồng trứng thì như tôi vừa trình bày đó, thì hầu hết là những cái u nang buồng trứng này nó lành tính, và đặc biệt là đối với lại cái loại u nang cơ năng thì chúng ta chỉ theo dõi định kỳ thôi. Thường thì sau một vài cái chu kỳ kinh nguyệt thì cái nang cơ năng nó sẽ hết. Thường thì mình siêu âm định kỳ mỗi một lần mà mình vừa hết kinh thì mình nên gặp bác sĩ để siêu âm lại, để coi cái nang đó nó có nhỏ lại không, hoặc là nó có mất đi hay không. Còn khi nào mà những cái nang đó nó gây ra những cái biến chứng như tôi vừa nêu trên đó, thì lúc đó mình mới cần can thiệp bằng ngoại khoa. Thì đối với lại can thiệp ngoại khoa thì nó có hai cái phương pháp. Một là mổ bằng phương pháp nội soi. Thì đối với những cái trường hợp u nang mà nó đơn giản, nó u nang lành tính và nó không có cái sự xâm lấn ra những cơ quan bên ngoài, dễ bóc tách, thì thường là các bác sĩ sẽ sử dụng cái kỹ thuật mổ nội soi. Còn đối với lại những cái u nang thực thể thì cũng tùy theo cái đối tượng mà chúng ta xử trí, tùy theo cái kích thước của cái u nang, rồi cái tính chất của nó nữa. Và đặc biệt là đối với cái tuổi tác của người phụ nữ Ngọc Quyên. Đối với lại những cái phụ nữ mà còn đang là cái độ tuổi sinh đẻ và người ta chưa có đủ con, thì lúc đó mình phải cần bảo toàn cái buồng trứng cho họ, để người ta duy trì cái khả năng sinh con về sau này. Còn đối với những phụ nữ lớn tuổi mà không có nhu cầu sinh con nữa, thì tùy theo cái tính chất của cái u đó. Nếu mà cái u đó nó có nguy cơ ung thư thì bác sĩ sẽ cân nhắc là mổ rồi cắt buồng trứng luôn. Thì lúc đó thì cần phải mổ bằng phương pháp mổ hở. Hoặc là một số những cái u mà nó dày dính, nó có những cái sự xâm lấn ra những cơ quan lân cận nữa, thì tùy theo cái tính chất của từng cái loại u, tùy theo cái hoàn cảnh của người phụ nữ đó đã đủ con hay chưa, còn muốn giữ lại cái buồng trứng để sinh con hay không, thì bác sĩ sẽ dựa vào những cái yếu tố đó để người ta đưa ra những cái phác đồ điều trị, dùng mổ nội soi hay là mổ hở. Thì lúc đó các bác sĩ chuyên khoa ngoại sản người ta sẽ xử trí, thưa Ngọc Quyên. Dạ, xin bác sĩ có thể cho biết thêm cái cách để phòng ngừa bị u nang buồng trứng ạ? Hầu hết thì cái u nang buồng trứng này chúng ta không có cái biện pháp phòng ngừa cụ thể. Tuy nhiên người ta khuyên là chúng ta không có lạm dụng cái thuốc ngừa thai, phải uống theo đúng chỉ định của bác sĩ. Đặc biệt là không có lạm dụng những cái thuốc ngừa thai khẩn cấp. Đấy là một trong những cái nguyên nhân người ta ghi nhận rằng nó có cái nguy cơ làm cho cái người phụ nữ dễ bị cái u nang buồng trứng hơn. Cái thứ hai nữa là đối với những người thừa cân béo phì thì mình nên giảm cân, bởi vì người ta thấy rằng đối với những cái phụ nữ mà dư cân béo phì thì dễ bị cái đa nang buồng trứng, thưa Ngọc Quyên. Rồi người ta cũng khuyên là phải nên cho con bú. Đấy, cho con bú bằng sữa mẹ thì nó cũng giảm được cái nguy cơ, đặc biệt là cái nguy cơ ung thư buồng trứng. Và cái điều quan trọng nhất là cái người phụ nữ chúng ta nên đi tầm soát, đi khám sức khỏe định kỳ. Thì chỉ bằng một cái kỹ thuật rất là đơn giản là siêu âm thôi, mình chỉ tốn chừng 5 đến 10 phút và không có phải tốn nhiều tiền bạc gì, thì bác sĩ sẽ biết được là mình có bị u nang, u xơ hay không. Thì vấn đề mà khám sức khỏe định kỳ, đặc biệt là sức khỏe sinh sản ở người phụ nữ, là một cái điều hết sức quan trọng. Thì đó là một số các cái vấn đề tôi trình bày một cách khái quát nhất với quý vị, để cho quý vị có những kiến thức cơ bản về cái căn bệnh u nang buồng trứng. Hy vọng rằng qua những cái chương trình của chúng tôi, quý vị có những cái kiến thức cơ bản để cho chúng ta chăm sóc bản thân chúng ta, đặc biệt là đối với sức khỏe sinh sản của người phụ nữ. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin chào Ngọc Quyên. Dạ, xin kính chào bác sĩ.